video hôm nay, chúng mình sẽ cùng đọc tên các loài vật sống ở dưới biển nhé. Nào, mình cùng bắt đầu thôi. Cá mập. Cá mập. Cá voi. Cá voi. Con lợn biển. Con lợn biển. Cá heo. Cá heo. Rùa biển. Rùa biển. Cá mực. Cá mực. Cá đuối. Cá đuối. Tôm biển. Tôm biển. Cá hồi. Cá hồi. Cá ngựa. Cá ngựa. Sứa biển. Sứa biển. Cá chỉ vàng. Cá chỉ vàng. Ốc biển. Ốc biển. Cá kiếm. Cá kiếm. Cá nục. Cá nục. Sò biển. Sò biển. Con hải cẩu. Con hải cẩu. Con bạch tuộc. Con bạch tuộc. Con trai biển. Con trai biển. Cua biển. Cua biển. Chim cánh cụt. Chim cánh cụt. Sao biển. Sao biển. Con dái cá.
Con rái cá. Bài học hôm nay của chúng mình đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các em ở những video sau nha. Xin chào các em.